chào,什么名字? Chị tên là gì? Xin Lý. Lý Hải Yến. À, tên Việt Nam sẽ là Lý Hải Yến. Việt Nam Treo Yến. Việt Nam Xua Yến. Các bạn nữ ở bên Trung Quốc thì ăn mặc cũng nhiều bạn mặc cũng trông rất là không biết là phải nói sao. Đấy. Là chưa Trung Quốc. Các em ơi, bọn em là người Việt Nam đúng không? Anh có thể phỏng vấn một tí được không? Anh làm du lịch ở bên này. Không phải là chỉ nói về riêng xe công cộng đâu, mà kể cả những cái xe mà mình đi ấy, buổi tối ấy, mình cũng chỉ cần để vỉa hè như vậy thôi. Và sáng hôm sau thì nó vẫn ở chỗ cũ như vậy. Mặc dù là có thể là mình đang để trước cái cửa hàng của người ta, nhưng mà sáng hôm sau nó vẫn như vậy, nó sẽ không bị di chuyển đi đâu hết. Đó. Thật sự là bên Trung Quốc là như vậy đấy. Chào mừng quý khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hôm nay thì Linh đang có một chuyến đi đến thành phố Đông Hưng của Trung Quốc. Hôm nay là cái ngày nghỉ lễ đầu tiên trong cái dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, ngày Quốc khánh của đất nước ta. Vậy nên là có rất là nhiều những cái du khách du lịch của Việt Nam từ khắp mọi miền Tổ quốc. Mọi người đăng ký những cái tour du lịch để đi từ Việt Nam sang Đông Hưng này chơi, hoặc là có thể là mọi người sẽ đi xa hơn, ví dụ như là đi Nam Ninh của Trung Quốc này, đi Bắc Hải này, hoặc là đi Vân Nam chẳng hạn. Và ngày hôm nay thì mình cũng rất là muốn quay xem là những cái người du lịch của Việt Nam mà sang với thành phố Đông Hưng thì họ sẽ thường đi đến cái địa điểm nào. Bây giờ thì mời mọi người đi theo mình đến những cái nơi mà người Việt Nam thường xuyên đến khi mà sang với Đông Hưng Trung Quốc du lịch nhé. Mời mọi người. Đây là khu vực cửa khẩu phía bên Trung Quốc. Mình đã phải đứng khoảng 1 tiếng rưỡi để xếp hàng từ bên Việt Nam. Sau đó thì mới được làm những cái thủ tục thông quan và sau đó thì mới qua bên Trung Quốc. Mình tính sơ sơ từ sáng đến hiện tại thì cũng phải khoảng vài chục đoàn rồi. Và bản thân mình thì cũng phải xếp hàng rất là lâu, phải hơn khoảng tiếng rưỡi 2 tiếng thì mới đặt chân lên được đến đây. Ngoài ra nhé, đây là còn là may mắn đấy, bởi vì là đằng sau lưng mình ấy thì còn phải, nói chung là còn rất là nhiều những cái đoàn khách du lịch khác nữa. Và khi mà sang đến cái phía bên đất Trung Quốc thì đây, những cái đoàn khách đang ngồi chờ đây là đều là những cái đoàn khách du lịch của Việt Nam. Họ đang chờ đủ đoàn để bắt đầu tiếp tục di chuyển. Một cái đoàn khách du lịch của Việt Nam đây, các cô chú đang được xe điện người ta chở đi vào khu vực bên trong kia. Còn ở ngoài này, những cái xe mà giống xe buýt đây này thì cũng toàn chở khách Việt Nam đấy mọi người ạ. Đó. Họ sẽ sau khi mà qua cửa khẩu thì họ sẽ tập trung ở cái khu vực này. Sau đó thì các xe giống kiểu xe buýt của bên Trung Quốc này này, họ sẽ đón ở tại địa điểm này và đưa đi đến những cái địa điểm vui chơi ở trong khu vực thành phố Đông Hưng. Đó, hoặc là có thể là đi xa hơn, giống như là đi đến khu biển Vạn Mỹ. Đó, hoặc là đi đến khu Dân Tộc Kinh, hay là đi đến một số những cái địa điểm khác. Đây, mình thấy đang có 2 xe buýt đang chờ ở đây. Xe này toàn là xe điện, mọi người để ý nhé. Ví dụ như là cái xe taxi này nhé, là xe có biển màu xanh dương. Còn cái xe buýt kia kìa, đó, đây là biển màu xanh lá cây. Những cái biển xanh lá cây này là ký hiệu là dành cho xe điện. Còn những cái biển xanh dương này là vẫn là xe xăng. Ở những cái thành phố lớn ấy, thì những cái xe công cộng ấy thì họ giống như kiểu là Thượng Hải chẳng hạn ấy, thì họ sẽ bắt buộc đều phải là xe điện cả. Nhưng mà tuy nhiên thì đây cũng chỉ là một cái thành phố nhỏ của Trung Quốc thôi. Cho nên là xăng với điện thì hiện tại vẫn còn đang lẫn lộn với nhau. Đây là một cái phương tiện di chuyển, hoặc là có thể di chuyển bằng cái xe này này, xe chở khách kiểu xe du lịch như này này. Xe như vậy thì sẽ thoáng hơn. Tuy nhiên là đương nhiên là cái chi phí nó sẽ đắt hơn. Sau đó là mọi người sẽ bước vào đây. Đây cũng là một cái đoàn du lịch đây, nhưng mà đây có vẻ là người Trung Quốc thôi. Thì mọi người có thể vào đây và vào cái khu công viên hữu nghị nhân dân Trung Việt. Đó. Ở trong này thì sẽ có rất là nhiều cây cối, chủ yếu là cây cối và đi chụp ảnh thôi, đi lên một cái gọi là cái đồi ở ngay giữa trung tâm thành phố này. Ở trong công viên đó thì có đài tưởng niệm. Tóm lại là nó sẽ liên quan đến cái việc là quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Trung Quốc.
lên trên này nữa. Khách du lịch thì sẽ được đưa lên cái hướng trên này nữa để mà vào chụp ảnh với cái tòa tháp này. Đây này, tòa tháp cao cao này này. Đó. Bây giờ thì họ còn đang xây thêm một cái kiến trúc ở bên ngoài nữa, đang xây thôi, chưa thành hình. Ngoài ra thì sẽ đi lên cái khu vực cái đền ở trên này. Ở đây có một vài cái quán cà phê đẹp lắm, một cái vài quán cà phê mà có cái view mà ngắm nhìn về phía Việt Nam của chúng ta, giống như là cái quán cà phê ở trong cái khu vực này. Đó, ở trong này cơ, một cái quán to lắm, quán đẹp luôn. Đây này, khách du lịch thì sẽ được dẫn đến đây nữa. Đây là một cái khu có thể vừa gọi là đền hoặc là chùa gì đấy. Đây có ký hiệu này, viết bằng tiếng Việt này. Ở đây sẽ có quảng trường hữu nghị nhân dân Trung Việt này, công quán Trần, mốc giới số 5, cửa khẩu Đông Hưng, quảng trường hữu nghị nhân dân Trung Việt. Và tổng hòa của chỗ này thì họ gọi là khu phong cảnh Quốc Môn. Đó. Xe cảnh sát này. Đây là cái khu vực hàng rào biên giới. Bên kia là Việt Nam rồi mọi người. Nhìn sang bên kia sông là Việt Nam đấy. Nhà bên Việt Nam trông còn đẹp hơn nhà bên Trung Quốc nhiều. Đây cũng là một cái quán ăn những cái đồ ăn của Việt Nam. Đó, quán này mình chưa vào đâu. Quán này thì có vẻ sang chảnh và đắt tiền. Đây là quán cà phê. Đấy, quán này thì mọi người có thể ngồi ở đây và mọi người nhìn thẳng ra bên phía Việt Nam là bên kia luôn. Đây kìa. Đấy. Đây này, hóa ra đây cũng là những người Việt Nam luôn. Toàn là khách du lịch cho mọi người ạ. Đây, từ đây nhìn về Việt Nam mọi người trông thấy như thế nào? Họ làm những cái tấm rào sắt rất là cẩn thận, kiên cố. Bên Việt Nam thì không cần rào gì cả. Những cái tòa nhà Việt Nam này cách nhau có một con sông thôi. Nhưng mà nhà bên Việt Nam thì sẽ hiện đại, sẽ mới hơn rất nhiều. Mà đặc biệt là những cái khu mà kiểu giáp biên như vậy nhá, thì lại còn rất là giàu nữa cơ. Những cái nhà ở khu vực giáp biên này trông đấy, toàn là nhà đẹp thôi, toàn là nhà biệt thự, biệt phủ thôi. Đẹp lắm. Còn bên Trung Quốc đây, những cái tòa nhà, ví dụ như là đây là một cái tòa nhà đây. Thì đây là tòa khách sạn. Khách sạn này, khách sạn khoảng 3 sao thôi. Việt Nam thì nhà đẹp hơn rất là nhiều luôn. Đẹp và đắt hơn là chắc luôn. Đất ở bên Trung Quốc này nói gì nói thì vẫn rẻ hơn Việt Nam. Quán cà phê đẹp quá. Quán ăn cũng đẹp luôn. Rất là đông người. Đây thì toàn là khách du lịch Trung Quốc thôi. Đấy, khách Trung Quốc cũng sang Việt Nam rất là đông luôn. Đang xếp hàng lên mầm này. Ôi, họ vẫn còn lái những cái xe này để du lịch. Hôm nay cái lượng xe ôm ở khu vực cửa khẩu này cũng đông hơn rất là nhiều. Bởi vì là họ cũng biết rằng là Việt Nam đang trong cái kỳ nghỉ lễ, cho nên là tận dụng cơ hội để kiếm tiền. Ở trong cái khu vực này thì sẽ có những cái đồ ăn vặt mang đậm bản sắc của Việt Nam, giống như là bánh tráng này, hoặc là những cái đồ ăn mà liên quan đến dưa này, nước uống này, dưa, bánh mì, sầu riêng, bánh mì này. Đó, cứ 10 đồng là một túi này, mà không hiểu là được bao nhiêu cái.
Còn cái khu vực ở bên trong này thì sẽ cũng như vậy, có rất là nhiều những người dân cư biên giới, người ta bán thuốc lá cho người Trung Quốc, bán thuốc Trung Quốc cho người Trung Quốc nha mọi người. Đó. Tại vì cái khu vực này thì sẽ tập trung nhiều khách du lịch mà, nhưng mà là khách du lịch Trung Quốc là chính. Còn khách Việt Nam thì họ sẽ đi theo một cái con đường khác, đến một cái khu phố khác. Ở đây thì sẽ có những cái mặt hàng giống như là thuốc thang của Việt Nam này, kiểu như là dầu xoa này, bạch hổ này. Đấy, miếng dán thảo dược sen vàng này. Đó, những cái đồ liên quan đến cao xoa bóp hoặc là các loại bánh kẹo của Việt Nam. Cà phê chẳng hạn. Bây giờ là buổi trưa, tầm khoảng 1 đến 2 giờ chiều, cho nên là cái lượng người cũng khá là vắng. Ngoài này thì người ta ghi hẳn luôn là cái trung tâm mua sắm Việt Nam. Còn cái cửa hàng bán thớt này nhé, cửa hàng bán thớt này, người ta còn ghi là thớt Việt chính hãng luôn. Thớt Việt chính hãng. Đó, mọi người thấy không? Thớt Việt chính hãng này. Nhưng mà thực tế thì chắc chắn đây không phải là thớt Việt đâu. Đây là thớt Trung Quốc. Thớt Trung Quốc và bán cho người Trung Quốc. Đấy, cô này cô chụp hình với quả dừa. Đây này, đó. Xem mọi người mua dừa này. Đó, mọi người rất là thích dừa Việt Nam. Đó. Đây là món trứng vịt lộn. Trứng vịt lộn. Mình sẽ vào ăn trứng vịt lộn. Lâu rồi không ăn. Chị ơi, cho em 2 quả nhé. 2 quả. Vâng. Chị này là một chị bán hàng Trung Quốc, cũng còn trẻ thôi và cũng rất là đáng yêu. Em không ăn cái này, không ăn cái hành nhé. Em không ăn cái này. Không ăn cái này. Không lấy cái này. Chị không hiểu. 2 quả. Chị bán trứng này lâu chưa? Chị bán lâu chưa? Chị bán này lâu chưa? Tua xảo nén à? Mai chưa có. 我妈妈以前卖的，我就才卖2年。2 năm. Có nghĩa là 叫我来弄这个。我以前不是在搞这个。Mà có nghĩa là trước đây mẹ chị trước đây là mẹ chị ấy bán, sau đó thì chị ấy vâng, sau đó mẹ chị ấy Duyên là gì? Mẹ chị ấy là người Việt, còn bố thì là người Trung Quốc. Và mẹ chị ấy dạy cho chị ấy cái món này. Giọng mấy không hảo chưa? Ok. Chị ấy bảo là ăn này sẽ ngon hơn. Thực ra là mình cũng ăn cái món này rồi, cũng không phải là lần đầu, nhưng mà lần đầu ăn của chị ấy. Đấy. Xem. Đây, trứng vịt lộn. Bên này thì mọi người sẽ bán trứng theo cái kiểu như vậy. Mỗi quả thì khoảng 5 tệ. Mỗi quả là 5 tệ. Mình ăn ở những cái quán khác là như vậy, còn quán này thì mình chưa hỏi. Đó, mỗi quả này 5 tệ đấy. Có nghĩa là cũng khoảng 15-16 nghìn đấy. 2 quả này cũng hơn 30 nghìn rồi. So với Việt Nam thì là đắt đúng không? Nhưng mà ở đây thì họ chế biến ấy, thì họ sẽ cho lẫn lộn những cái loại rau vào. Những loại rau như này này, có cả gừng này, có cả cái mỡ hành ấy. Đó. Xong rồi thì có ớt này, có rau xanh này, đây. Đó. Xà lách. Ngon mọi người ạ. Ngon. Lần đầu tiên mình ăn của chị này bán. Hảo chư. Cái này chắc là bỏ vào đây. Ok. Tôi sở chén là anh 10 块. Xe.
Nè chào什么名字？chị tên là gì? Xin Lý. Xin Lý. Lý Hải Yến. Lý Hải Yến. À, tên Việt Nam sẽ là Lý Hải Yến. Việt Nam Treo Yến. Việt Nam Xua Yến. Chị Yến. Chị Yến. Đấy. Thì đây là một cái quán bán trứng vịt lộn và theo như mình thấy là cũng có nhiều những cái du khách của người Trung Quốc ấy, họ cũng mua cái món đồ ăn này. Và đây là 3 suất ăn này, 3 suất ăn này người ta sẽ đem đi. Đó. Bạn này bạn sẽ đem đi. Xe. Đấy. Người ta đang mua này, đó. Người ta sẽ đem đi đấy. Bây giờ mình lại bước lên cái hướng trên này nhé. Đây, cái khu vực mà nhiều bạn trẻ thích nhất khi đến với cái khu phố này, đó là chụp hình check-in tại địa điểm này. Địa điểm mà có thể nhìn thấy nhiều chữ Việt Nam nhất. Công ty trách nhiệm hữu hạn MTV Sài Gòn Cà phê Việt Nam. Đó. Cũng giống như mình thôi, khi mà mình sang Trung Quốc, nhất là khi mà mình mới sang lần đầu, lần hai chẳng hạn, thì mình cũng sẽ thích đi đến những cái nơi nó đặc trưng, nó bản sắc của Trung Quốc ấy, để mà mình chụp hình. Thì họ cũng như vậy. Họ cũng thích đi đến những nơi mà cảm giác nơi đó giống Việt Nam nhất, thì họ cứ đến và họ chụp hình thôi. Đó. Đây lại có một bạn nữ chụp hình rất xinh này, tạo dáng rất là đẹp luôn. Ở bên trên tầng 2 ấy, thì cái quán cà phê này gần như là đã full chỗ rồi. Bây giờ mà mình có lên ấy, thì mình cũng không có chỗ ngồi nữa. Còn ở bên dưới thì họ sẽ bán những cái túi cà phê đem đi, những cái túi cà phê hoặc là những cái loại hạt, ví dụ như là hạt điều của Việt Nam chẳng hạn, thì họ sẽ đem đi. Ngoài ra thì còn có một cửa hàng bán dép cao su ở góc kia nữa. Còn cái khu vực này thì chính là cái khu vực mà nhiều bạn nữ chụp hình nhất, kể cả nữ hay nam, nhưng mà ý là những cái bạn thanh niên của Trung Quốc ấy, thì họ sẽ chọn cái địa điểm này chụp hình rất là nhiều. Ở bên này mặc dù là du lịch nhưng mà họ bán thớt rất là nhiều nhé. Mình đang không hiểu tại sao là lại bán thớt ở khu du lịch. Mình vẫn chưa nghĩ ra cái nguyên do, cái lý do mà khiến người ta đi du lịch người ta lại mua thớt luôn đấy. Wow, mấy bạn Trung Quốc này. Cả một dãy từ kia đến đây chỉ bán thớt với cả thớt thôi. Cửa hàng nào cũng bán thớt luôn. Kể cả ở bên này cũng vậy. Rất là nhiều thớt. Không hiểu sao là chẳng lẽ người Trung mà đi du lịch người ta lại mang thớt về à nhỉ? Thớt thì nó vừa nặng. Họ nghĩ rằng là đây là thớt Việt Nam. Có lẽ là như vậy. Cũng là do cái cách quảng cáo của các cửa hàng nữa. Họ để những cái tấm biển là thớt Việt Nam. Vậy thì có lẽ là người Trung Quốc nghĩ rằng là gỗ Việt Nam tốt hơn, cho nên là mới mua thớt Việt Nam. Có lẽ là như vậy. Trời thì đã tối sầm vào, có vẻ như là sắp có một cơn mưa. Bây giờ thì mình sẽ rẽ vào đây, vào trong cái con đường này. Wow, rất là nhiều xe cộ, ô tô thì đỗ đầy đường rồi. Hôm nay thì có lẽ là những cái du khách của Việt Nam sang đây cũng sẽ đông đây. Bây giờ họ đang ở trong cái tòa nhà này để mua sắm. Bởi vì tòa nhà này cũng là một cái tòa nhà bán rất là nhiều những đồ liên quan đến thời trang. Mua sắm và ăn uống ở trong cái tòa nhà này rồi. Chắc chắn là như vậy. Đấy. Là chưa? Trung Quốc.
Đồ ăn vặt của Trung Quốc thì khỏi nói luôn. Nó cũng rất là phong phú, đa dạng, nhiều chủng loại. Mà nó còn đẹp mắt nữa cơ mọi người ạ. Còn ăn có hợp hay không thì nó lại tùy khẩu vị của từng người. Con phố này cũng là một con phố gọi là phố trà sữa đây. Phố trà sữa. Con phố mà giới trẻ rất là yêu thích. Nhưng mà có vẻ như là giờ này hơi vắng. Đây cũng là một cái đoàn khách du lịch của Việt Nam này. Còn mặc áo Việt Nam sang đây cơ. Áo có lá cờ đỏ. Đây, có ăn khách Việt Nam rồi mọi người ạ. Lên cái khu vực siêu thị này và mua rất là nhiều đồ luôn. Xe ở bên Trung Quốc họ đỗ thì đỗ ngược đỗ xuôi này. Đó. Đây là bên trái đường nhé. Cái trong camera mọi người nhìn này. Đấy, nhưng mà xe thì người ta đỗ như vậy. Và cũng không thấy có vấn đề gì cả. Chả thấy công an đuổi bắt hay là như nào cả. Có lẽ là bên này như vậy nó không phạm luật thì phải. Mình cũng không rõ lắm về cái luật lệ giao thông của bên Trung Quốc. Mình lại vào mua nước. Đây là những cái con xe mà xe công cộng đấy mọi người. Mọi người quét mã. Đây này, xe vàng này này là một trong những cái loại xe công cộng của bên Trung Quốc. Mọi người quét mã ở cái khu vực đầu xe. Sau đó thì cứ đem xe này đi thôi. Đi thì họ sẽ tính theo thời gian. Họ sẽ tính theo thời gian. Hoặc là tính theo từng lượt. Mỗi lần lấy là mấy đồng chẳng hạn. Thường sẽ là khoảng 3 đồng. 2 đồng. 2 đồng thì tương đương với khoảng là hơn 7.000 tiền Việt Nam. Sau khi mà xong rồi thì khoảng buổi tối thì những cái công ty mà làm ra những cái xe này này hoặc là những cái dịch vụ công ấy, họ sẽ đem đi và họ sẽ sạc điện, sau đó họ sẽ lại đem về vỉa hè để. Ở đây được cái là an ninh rất tốt, phải công nhận là bên Trung Quốc an ninh tốt lắm mọi người ạ. Những cái cửa hàng hay là có nhiều cái cửa hàng người ta bán, không gọi là cửa hàng thì không đúng, có nghĩa là có những cái nơi người ta chỉ quay vào từng khu để người ta có thể là người ta quảng cáo bán xe máy điện chẳng hạn. Giống như hôm trước mình từng đi ấy, thì còn không có cả nhân viên ở đấy luôn, nhưng mà xe thì vẫn cứ vậy thôi, họ vẫn cứ để như vậy cả ngày cả đêm như thế. Kể cả những cái xe này nhá, kể cả những cái xe này mặc chứ không phải là chỉ nói về riêng xe công cộng đâu, mà kể cả những cái xe mà mình đi ấy, buổi tối ấy, mình cũng chỉ cần để vỉa hè như vậy thôi, và sáng hôm sau thì nó vẫn ở chỗ cũ như vậy. Mặc dù là có thể là mình đang để trước cái cửa hàng của người ta, nhưng mà sáng hôm sau nó vẫn như vậy, nó sẽ không bị di chuyển đi đâu hết. Đó, thật sự là bên Trung Quốc là như vậy đấy. Kể cả xe đạp hay là bất kể là cái xe gì khác, người ta chỉ cần để trên cái vỉa hè, để trong cái vạch vàng cái này, để trong cái khu vực vạch vàng cái này, thì sáng hôm sau nó vẫn ở đấy thôi. Cửa hàng Chagi hôm nay cũng khá là đông đây. Toàn thấy người Việt Nam mua. Đây lại có các bà cô xem bói bàn tay. Mình cũng muốn vào xem bói quá mà sợ người ta nói mình lại không hiểu. Đây này. Đó. Đấy, Chagi. Bây giờ thì mình đã đi đến cái khu quảng trường ở sâu hơn bên phía của thành phố Đông Hưng, Trung Quốc. Kia là một cái tòa nhà, mình không hiểu đây là cái tòa nhà gì nhưng mà nó rất là lớn. Theo như mình đoán ấy, thì đó có thể là một cái cơ quan chính phủ nào đó, giống như kiểu là thiên về cái việc là tài chính, kho bạc gì đó. Mình đoán là vậy, cảm giác như là nó giống như một cái kho bạc nhà nước ấy. Những cái người đang chụp hình ở đây này, đấy, mọi người nhìn thấy không? Hay kể cả những cái đoàn khách kia và cả đằng sau mình nữa kia, đó đều là những du khách của Việt Nam. Họ đang được những công ty du lịch đưa đến cái khu vực này chụp ảnh, và sau đó là sẽ đi ra sau những cái tòa nhà này, bởi vì ở trong đó thì
có một cái khu phố gọi là phố Tây của bên thành phố Đông Hưng. Cái khu phố này thì tập trung rất là nhiều những cái quán bar, những cái tụ điểm ăn chơi của các bạn trẻ thanh niên của Trung Quốc. Và cái khu phố đó thì buổi tối nó sẽ rất là vui, rất là nhộn nhịp. Nhưng mà cái tầm buổi trưa, buổi chiều như vậy thì nó cũng vắng thôi. Nó gần như là cũng không có ai đâu. Chủ yếu là sẽ có những cái khách du lịch đến và chụp ảnh. Các em ơi, bọn em là người Việt Nam đúng không? Dạ vâng. Anh có thể phỏng vấn một tí được không? Anh làm du lịch ở bên này. Anh chỉ hỏi về mọi người du lịch cảm thấy thành phố này như nào thôi. Bọn em sang đây từ lúc nào? Bọn em sang từ lúc buổi sáng ạ. Buổi sáng nay thế thế là đi theo tour à? Bọn em đi theo tour. Thế à? Thế bây giờ đã ăn trưa chưa? Giờ này thì đã ăn trưa chưa? Bọn em ăn rồi ạ. Ăn rồi, thế là mình ăn ở cái khu vực này luôn á. Bọn em ăn ở bên Thế quán à? gà. Thế cái đồ ăn ở đây có hợp không? Dạ. Em thấy không hợp. Nhưng mà Không trà hợp sữa khẩu vị. ngon. Nhà trà sữa ngon, em đã uống cái trà sữa gì ở bên này? Em vừa uống trà sữa nướng. Uống cha ghi chưa? Bên này có cha ghi đấy. Trà ghi là cái gì anh? Cha ghi anh thấy nhiều bạn trẻ mọi người hay sang Đông Hưng này hoặc là sang những cái thành phố biên giới Trung Quốc ấy. Là cái quán mình vừa Cái quán cha ghi nó thiết kế cái vỏ giống kiểu cái túi nó trông xịn lắm, giống túi giống cái túi Chanel ấy. Đúng rồi, cái quán này mình vừa uống xong. Thế à? Vừa uống quán đấy à? Em xe ở đấy. Em uống mi xuể đúng không? Em uống cái vị gì? Em uống vị đào. Thế à? Thế là Cảm mình nhận là có giống Việt Nam không? giống Việt Nam không? Hay là ngon hơn hay là thế à? Hơi nhạt. Hơi nhạt đó. Thế bọn mình là từ đâu đến? Từ thành phố nào đến? Em ở Móng Cái ạ. Móng Cái. Vâng. Anh tưởng thế sao lại đi theo tour là sao? Tại vì là em ở khu vực không phải là em không thế được là cấp sổ xanh ạ. thế em từ đâu Móng Cái đến? Em ở Vạn Ninh ạ. Bạn Ninh. Trời ơi, anh tưởng là Hà Nội hay là Bắc Ninh, Bắc Giang cái gì đến đây. Đây bạn này ở Quảng Yên ạ. Bạn này ở Quảng Yên à? Vâng. Thế là chắc cũng là lần đầu đến đây thôi đúng không? Lần đầu bọn em đến đây ạ. Trời ơi, Móng Cái mà phải đi theo tour. Khổ nhá. Thế là mình ở đây 2 ngày 1 đêm hay là chiều nay về? Dạ, chiều nay em về luôn ạ. Thế em thì chắc là sang đây nhiều hơn rồi nhỉ? Không, đây là lần đầu tiên của em. Cũng mới là lần đầu. Cũng mới là lần đầu luôn. Thế thì bọn em chắc là cũng ăn nhiều đồ Trung Quốc rồi nhỉ? Nhưng mà cái đồ ăn ở bên này vẫn không cảm thấy không hợp à? Em thấy không hợp lắm ạ. Tại vì sao? Em cảm thấy đồ ăn ở Trung Quốc ở Việt Nam ngon. Đồ ăn Trung Quốc nhưng mà ở Việt Nam thì nó sẽ hợp khẩu vị mình hơn đúng không? Thế bên này thì sao? Cảm thấy nó là do nhiều dầu mỡ hay là gì? Nó cứ không hợp kiểu vị nó lạ lắm. Vị nó lạ lắm à? Không đậm đà ấy. Nó nhạt nhạt xong nó cay cay. Đấy là nhạt nhạt xong lại cay cay. Nãy em ăn món gì? Gà nướng nhé. Gà Duan Mi. Thế từ em sang đây có phải xếp hàng lâu không hôm nay? Em đi từ lúc 7 giờ đến 9 giờ hơn mới đến nữa. Sáng em đấu tranh. Thế là xếp hàng khoảng 2 tiếng thì mới sang được đến bên này. Thế bây giờ là đoàn chuẩn bị đi đâu? Đoàn em có biết không? Đoàn em Lạc nhau à? lạc rồi. Thế nãy đã chụp ảnh trong cái khu phố Tây chưa? Chưa anh. Thế à? Bọn em vừa mới đến đây luôn. Cũng mới đến, tại vì em cũng mới sang lần đầu đúng không? Thế thì còn nhiều cái để khám phá lắm. Anh ấy recommend cho em. Recommend á. Không biết là nhưng mà nếu mà buổi chiều về thì sẽ không được đi chơi cái trò trượt thác. Trò trượt thác là trò khá là vui ở bên này ấy. Trò trượt thác nhưng mà phải thường là đi 2 ngày 1 đêm thì người ta mới dẫn đến đấy. Thế bọn em đi có tốn nhiều chi phí không? Tốn bao nhiêu tiền để sang được bên này? Tốn tiền mua đồ ăn ạ. Thế còn tiền tour thì sao? Tiền tour là bình thường á? Sao lại bình thường là sao? Vừa tầm ạ. Anh phỏng vấn. Anh tưởng mình là người ở Hà Nội. Anh tưởng là bọn em là từ rất là xa đâu đến đây. Hóa ra ở Móng Cái. Nhưng mà Móng Cái mà mới sang đây lần đầu thì cũng lạ mà. Hướng dẫn viên của bọn em. Thế à? Bây giờ là mọi người chuẩn bị đi đâu chơi? Em cũng chưa biết nữa anh ạ. Thế à? Anh tưởng là mọi người đi theo tour là có... Em là dẫn à? Dạ không. Em là bạn của mấy bạn này, em dẫn mấy bạn ấy qua đây chơi thôi. Còn em không phải là dẫn tour gì hết. Có nghĩa là mình ở Móng Cái mình dẫn mọi người sang đây chơi. Đúng không? Nhưng mà đi chơi nhiều nơi chưa từ sáng đến bây giờ? Bọn em mới chỉ đi quanh đây như kiểu là đi siêu thị này, rồi đi quanh phố Quý Châu ấy anh. Phố Quý Châu phố Quý Châu cái con chỗ phố nào mà ăn người uống Việt Nam vẫn sang đấy chơi anh. Ok. Anh biết không ạ? Anh biết.
Có nghĩa là mình đã ở cái phố Quý Châu và đã đi mua sắm một chút rồi. Vâng, bọn em đã đi mua sắm. Ok, anh cảm ơn mọi người nhé. Bye bye nhé. Mình mới di chuyển đến một cái khu phố khác, và ở khu phố này thì có một cái siêu thị sẽ tập trung rất là nhiều những cái khách du lịch Việt Nam sang đây và mua sắm. Ở trên này thì có khá là nhiều những cái đồ ăn vặt giống như kiểu là bánh kẹo hoặc là các loại đồ mà dùng trong gia đình ấy. Thì bây giờ mình sẽ đi vào trong đó và quay cho mọi người xem là liệu rằng là hôm nay có đúng như là mình dự đoán là sẽ có rất là nhiều khách du lịch không. Đây, mời mọi người đi theo mình. Ở ngoài này thì chúng ta có thể nhận thấy là có một số những cửa hàng, ví dụ như đây là cửa hàng đồ uống, hay là ở bên kia thì sẽ có những cái cửa hàng mà liên quan đến bán giày dép. Đấy, theo như mình dự đoán thì có nhiều khách Việt Nam và đúng là như vậy. Những người mà đang mua sắm ở đây, đang mua sắm ở trong này thì toàn là người Việt Nam thôi. Đó. Đây, kể cả những người đang ngồi ở trong này thì cũng đều là người Việt Nam cả. Bên trong này thì có nhiều quần áo đẹp lắm, nhưng mà đa phần sẽ là quần áo của nữ, cho nên là các bạn nữ đến đây thì sẽ hợp lý hơn. Rất là nhiều váy vóc đẹp đúng không? Đó, những cái màu rất là dịu này, rất là vintage. Quán này bán đồ rất là vintage. Đây nữa này. Đó, những cái bộ đồ trông cũng cái bộ đồ này thì khá là kén người mặc. Ngoài ra thì còn có rất là nhiều những cái cửa hàng, những cái shop khác nữa. Nhưng mà thôi, bây giờ thì mình sẽ lên trên siêu thị. Đây là những cái gian hàng người ta bán bánh kẹo này. Mình sẽ lấy cái túi và mình cứ gắp thôi, gắp và sau đó là đem đi cân. Họ bán theo cân. Ví dụ như là lấy cái túi ở đây này. Đó, ví dụ như là mình lấy túi đây, sau đó là mình sẽ cho những cái đồ mình cần mua vào. Giả sử mua bánh này đi chẳng hạn thì mình sẽ cho vào một cái túi riêng. Sau đó thì mình cho vào đó xong thì mình sẽ đem đi cân ở ngay khu vực bên phía ngoài này thôi. Đó, họ sẽ bán theo cân. Rất là nhiều những cái đồ ăn vặt luôn. Đây, ví dụ như là đây là đào này, thạch đào. Nhiều đồ lắm mọi người ạ. Bánh kẹo thì ngập tràn luôn. Ở trong này thì cũng có, họ đã làm những cái bánh kiểu bánh trung thu á. Đây này. Đấy. Những cái bánh này này, ăn cũng rất là ngon. Bánh này này. Xúc xích. Xúc xích thì cũng có rất là nhiều những cái loại khác nhau. Đây, có những cái xúc xích to như vậy luôn này. Đấy. To như vậy cơ. 9,9 tệ. Coi như là khoảng 10 tệ thì khoảng 35-36 nghìn. Hoặc là có những cái gói nó nhỏ hơn như này. Những cái gói nhỏ này. Nhìn cay cho mọi người. Có ớt này. Rất là nhiều ớt. Có vẻ là những người Việt Nam đang xem những cái mặt hàng này rất là nhiều. Wow, anh mua được cả một cái xe, mua đầy xe luôn rồi. Đây rồi. Mới những cái gương mặt đầu tiên thì mình đã nhận ra luôn, đó là những người Việt Nam. Quá là đông luôn. Giày dép, quần áo, đủ các loại mặt hàng. Ngoài những cái mặt hàng quần áo thì ở đây hôm nay mình còn thấy bán cả ba lô trẻ con này. Bởi vì là hiện tại đang là cái mùa nhập học, kể cả ở bên Việt Nam hay là Trung Quốc cũng đều khá là giống nhau. Tầm tháng 9 này là mọi học sinh là bắt đầu đi học. Và họ bày thêm cả ba lô ra đây bán. Bên này thì có thêm cả những cái đôi giày, đôi dép. Cũng rẻ thôi, từ những cái đôi này thì khoảng 19 tệ. Những cái đôi mà mình đang quay đây 19-20 tệ thì khoảng 70 nghìn. Còn những cái đôi ở bên kia, đó, bên kia là 10 tệ thì 35-36 nghìn. Đó, rất là đông khách Việt Nam luôn. Đấy, cho mọi người xem này. Đó. Vừa rồi thì Linh đã dẫn mọi người chúng ta cùng nhau đi tham quan một vòng quanh thành phố Đông Hưng, đến với những cái địa điểm nổi bật của thành phố này.
Đông Hưng là một cái thành phố biên giới của Trung Quốc, sát với ngay thành phố Móng Cái của Quảng Ninh, Việt Nam. Và từ Hà Nội về đến Móng Cái thì cũng chỉ mất hơn 3 tiếng đồng hồ đi cao tốc mà thôi. Hy vọng là mọi người đã cảm thấy thư giãn và thoải mái khi xem đến đây. Nếu như mà thấy hay thì mọi người hãy like và chia sẻ cái video này, cũng như là ủng hộ bằng cách là đăng ký kênh của Linh. Linh sẽ còn tiếp tục ra những cái video khác liên quan đến cuộc sống ở Đông Hưng cũng như là cuộc sống ở Trung Quốc. Mong là mọi người sẽ còn tiếp tục ủng hộ mình trên những hành trình tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.